Những tinh hoa sống châu Âu từ lâu đã là chân giá trị, là thước đo cho mọi chuẩn mực sống đẳng cấp toàn thế giới. Từ Paris hoa lệ bên bờ sông Sen, cho đến Monaco phồn thịnh bên vịnh địa Trung Hải, dòng sinh khí bồi đắp hành trình giá trị sống thường lưu, pha trộn sự tinh tế và lãng mạn đến từ những khu nghỉ dưỡng trứ danh, đã là nguồn cảm hứng hoàn hảo để kiến tạo một trong những kiệt tác độc nhất vô nhị bên sông Sài Gòn. Sunshine City Sài Gòn là điểm sáng độc đáo trong thị trường bất động sản quận 7 và thành phố Hồ Chí Minh. Hãnh diện được trao tặng các giải thưởng danh giá, trong đó nổi bật tại hạng mục dự án căn hộ hạng sang tốt nhất 2019 do Dot Property Award trao tặng. Tọa lạc tại vị trí đắc địa quận 7, kế sông Cần Thủy, liền kề Phú Mỹ Hưng, bên cạnh trục đường chính kết nối giao thông thuận tiện về trung tâm thành phố quận 2, Nhà Bè, đồng thời thừa hưởng toàn bộ tiện ích đa dạng và sẵn có. Kết nối bệnh viện, trường học quốc tế hàng đầu, các khu vực vui chơi giải trí đẳng cấp phục vụ cuộc sống thường lưu. Sunshine City Sài Gòn mang đậm dấu ấn của những tổ hợp căn hộ hạng sang được xây dựng theo mô hình Smart Compound, kế bên sông Sài Gòn, gói trọn hệ thống tiện ích đẳng cấp quốc tế. Hội tụ tinh hoa của xu hướng sống xa hoa, thông minh và sinh thái như resort hiện hữu bên trong quần thể hoành tráng, hấp dẫn đến từng góc cạnh. Sunshine City Sài Gòn tiên phong xây dựng hệ tiêu chuẩn sống thông minh thời thượng tại địa hạt Nam Sài Gòn. Cư dân sẽ được trải nghiệm hơn 70 tiện ích đẳng cấp ở bất cứ nơi đâu tại dự án. Từ phía bên ngoài nổi bật với trục hồ cảnh quan chạy xuyên suốt các khối nhà, cảm nhận thiên nhiên mãn nhãn với tiếng dạo bồng bềnh trên mặt hồ, tiếp cận dải bungalow khoáng đạt thơ mộng, liên tưởng sâu xa đến biển Mandi, đầy nắng gió, nghe xa xôi mà cũng thật gần. Kế đó là hệ thống thác tràn nghệ thuật tuôn chảy nhẹ nhàng từ trên cao. Khu công viên nước thỏa mãn mọi đam mê trải nghiệm cảm giác mạnh. Khu vui chơi trẻ em bên cạnh sân tập thể thao ngoài trời rộng rãi và thân thiện. Đặc biệt là hệ thống cầu nối liên tòa giúp tạo nên sự liên thông, được tô điểm bằng các lớp cảnh quan đẹp mắt. Cho đến những dịch vụ cung ứng đa dạng mang lại từ hệ thống shop house tại khối đế, tạo nên tuyến phố thương mại bên cạnh cảnh quan ấn tượng. Các tiện ích nổi bật bên trong như bể bơi trong nhà, nhà hàng Á Âu, ẩm thực bốn mùa, siêu thị S-Mart, trường mầm non tiêu chuẩn quốc tế Maple Bear, khu vui chơi giải trí số dành cho trẻ em, khu tiện ích cộng đồng sinh động cho từng tòa, và đặc biệt là hệ bể bơi Infinity trên mái phóng tầm view trọn thành phố. Bên cạnh những khu vườn yoga và hệ thống sky bar đẳng cấp, sở hữu căn hộ tại Sunshine City Sài Gòn cũng chính là sở hữu những giá trị sống tinh hoa được vun đắp từ tinh túy kiến trúc đương đại, phong cách sống thường hạng và sự hoàn thiện tinh xảo đến từng đường nét. Khẳng định chất sống thường lưu, gia nhập công dân số toàn cầu là tôn chỉ kiến tạo nên dự án bằng công nghệ 4.0 tối tân nhất, được xây dựng trong hệ sinh thái Sunshine đa dạng và hữu dụng. Sunshine City Sài Gòn nổi bật trong cộng đồng văn minh Phú Mỹ Hưng, trung tâm tài chính thương mại văn hóa và cư trú quốc tế, khẳng định sự thịnh vượng, trù phú và hiện đại. Đồng thời, dự án cũng là bảo chứng đáng tin cậy của tiềm năng sinh lời bằng việc đầu tư dài hạn và cho thuê thường niên. Tâm điểm phồn hoa mở ra thiên đường sống nghỉ dưỡng xanh, tận hưởng trọn vẹn hệ thống dịch vụ tiện ích và đỉnh cao công nghệ. Một bước chạm đến chuẩn mực sống thường lưu. Sunshine City Sài Gòn, nơi tận hưởng giá trị sống đỉnh cao. Dự án được kiến tạo bởi tập đoàn Sunshine, nhà kiến tạo phong cách sống thời thượng.